Chào mừng bạn đến với khóa học Nail Online của Trung tâm Đào tạo Anna Trần. Video được phát độc quyền tại website nailonline.vn. Bài này bạn mở sách giáo khoa Hoa nội bột, trang số 9, mẫu số 17. Đầu tiên, bạn chuẩn bị một cái móng, sơn sẵn màu nền màu tùy ý. Sơn bóng treo lên đây và cho hơ đèn khô lớp bóng. Thì bạn bắt đầu trang trí hoa bột lên đây. Chuẩn bị bột màu trắng, lưu huỳnh nặng hoa, cọ nặng hoa và một viên đá màu trắng để làm nhị hoa. Đầu tiên thì bạn sẽ nhúng mứt cọ, sau đó lấy bột theo kỹ thuật lấy bột đã học ở bài số 1. Sau đó đặt lên móng ở vị trí bạn muốn làm hoa. Mứt cọ và tán cánh này ra theo cánh hình chữ C đã học ở bài trước. Tán xong cánh hình chữ C ra rồi thì ta nhấn nhẹ ở mũi và nhấn nhẹ hai bên để tạo ra cánh ba. Cánh ba này sẽ gồm có hai cánh hai bên bằng nhau, cánh ở giữa cao hơn một chút. Để có thể ôm đá một cách tự nhiên thì cánh ba này phải có phần lòng cánh lõm xuống, tức là phần gốc của cánh hoa mỏng, thật mỏng và dày dần về phía cánh ngoài. Tán xong cánh ba này, bạn lấy cây chấm đá, chấm lấy viên đá, cho vào giữa cánh hoa để cánh hoa ôm viên đá này. Nhấn đè viên đá lún xuống phần bột để viên đá được chắc chắn. Sử dụng cọ, lấy thêm một cục bột với độ lớn chỉ bằng 1/2 độ lớn của cánh hoa lúc ban nãy đã lấy. Ta đặt vào đỉnh của viên đá. Sau đó sử dụng mũi cọ kéo tạo đuôi cánh lá, tán như hình cánh lá đã được học ở bài số 2. Ta mứt cọ, sử dụng mũi cọ tán ở góc cánh hoa và dần dần tán cánh hoa nở tròn xòe ra, tạo ra cánh đơn. Tán xong cánh thứ nhất, lại tiếp tục lấy thêm một cục bột, ta đặt lên phần hông phải của viên đá. Kéo đuôi để tạo cánh đơn. Và tán cánh đơn này theo hình cong ôm theo viên đá. Sau khi tán ôm xong viên đá, bạn sẽ có một cánh đơn hình dấu hỏi. Thao tác tương tự cho bên đối diện. Lấy một cục bột với độ lớn bằng hai cánh vừa nãy, đặt ở bên hông trái, kéo chụm vào góc, mứt cọ và tán cánh này ra ôm theo viên đá. Sau khi tán xong 3 cánh ở phần trên viên đá, bạn thấy chúng ta đã có một nụ hoa cúc ôm lấy viên đá này. Tiếp theo của chúng ta sẽ là làm những cánh hoa cúc đang nở ra như sau. Mứt cọ lấy lưu huỳnh, ta lấy một cục bột lớn hơn những cục bột ban nãy một chút xíu. Ta đặt vào vị trí muốn bẻ cánh hoa. Kéo đuôi chụm vào góc. Mứt cọ và tán theo hình chiếc lá cánh đơn, nhưng lại hơi cong quặp đầu về phía nhị hoa, như hình dấu chấm hỏi. Ta lại lấy thêm một cánh hoa nữa, tán ở phần tầng dưới. Ta cho vào góc của cánh hoa vừa mới tán này, hơi lệch qua bên phải một xíu. Lại kéo đuôi chụm lại phần gốc. Mứt cọ và tán ra theo hình dấu chấm hỏi nữa. Tán mỏng ở phần cuốn lá, rồi từ từ dày lên ra phần ngọn lá, ôm hơi cong đầu về phía nhị hoa. Lại cho thêm một cánh hoa nữa, lần này ta lấy một cục bột bé hơn những cục vừa nãy. Ta cho vào bên hông phải của cánh vừa mới vẽ. Cũng tém đuôi lại vào ngay góc hoa. Tán ra một cánh lá nhỏ, cũng là gốc thật mỏng, rồi từ từ dày lên ở phần ngọn.
Tán đến đây, từng cánh ngoài của hoa cúc đã có 3 cánh. Cánh đầu tiên, đầu hơi cong nhiều về nhụy. Cánh thứ hai lại cong ít. Cánh thứ ba lại càng cong ít hơn và nhỏ dần 3 cánh. Bên đối diện ta thao tác tương tự. Vẫn sẽ lấy một cục bột, đặt ở phía đối diện so với cánh bên phải. Ta lại tém góc lại, mướt cọ và tán cánh này ra. Ta tán đầu hơi ôm về phía nhụy. Cho thêm một cánh thứ hai ở bên tay trái này. Lấy thêm một cục bột nhỏ hơn cục bột vừa mới lấy một xíu, đặt ở phần góc bên trái của cánh vừa mới vẽ. Kéo chụm đuôi vào góc, tán ra hình chiếc lá. Ở bên dưới lại cho thêm một cánh lá nhỏ. Lấy một cục bột nhỏ hơn một xíu so với cục bột ban nãy. Đối với cánh này, bạn tán ngược chiều lại để tạo ra hiệu ứng hoa nở như sau. Ta tán hình chiếc lá trước, sau đó bạn lại tán ngọn của cánh hoa hướng về bên tay phải, cùng chiều với lại 3 cánh bên đối diện. Để tạo cảm giác cánh hoa này là cánh nở đầu tiên, nên rụ xuống. Vậy là đã xong từng cánh ngoài. Bạn cho một viên đá để tô điểm phần cuốn hoa. Vậy là xong mẫu hoa bột. Đối với mẫu hoa bột này, bạn cần đảm bảo một số yếu tố kỹ thuật như sau. Kỹ thuật đầu tiên là các cánh hoa phải chuẩn. Từng cánh hoa bạn vẽ nên phải đạt đúng kỹ thuật của bài số 2 đã học. Tức là phần gốc nó mỏng, dày dần ra phía ngoài cánh để tạo chiều sâu cho từng cánh hoa. Kỹ thuật thứ hai là các cánh hoa phải đặt đúng vị trí và nghiêng đúng hướng. Yêu cầu thứ ba là độ tươi tắn cho mẫu móng. Hoa phải hướng lên trên, tránh việc vẽ ngang móng hoặc hướng xuống dưới, hoa sẽ bị héo. Sau khi đã đảm bảo các yêu cầu kỹ thuật rồi thì bạn đã hoàn tất mẫu móng. Vậy là bạn vừa học xong mẫu số 17 của lớp vẽ hoa bột. Đề nghị bạn luyện tập để đạt được các kỹ thuật yêu cầu trong bài và hẹn gặp lại bạn ở bài tiếp theo.